Hello tất cả các bạn, hôm nay Mega tụi mình có một đơn hàng khá là đặc biệt. Đặc biệt ở đây không phải là vì giá trị cao hay là cấu hình khủng, mà đặc biệt là vì đơn hàng này của một đôi bạn cùng tiến. Thì hai bạn này quyết định build cấu hình là i7 14000 byte và main B760M đến từ nhà Asus. Và đi kèm với đó là 32GB RAM và card RTX 3060. Cấu hình này đủ đáp ứng nhu cầu làm việc từ cơ bản cho tới nâng cao. Và ngoài ra thì hai bạn này cũng có thể lên rank cùng nhau nữa. Và cùng mình nhìn xem thành quả nhé.